Hello, hello mọi người, em chào mọi người. Hello mọi người vừa vào. Chào tất cả mọi người. Mọi người đi qua cho em xin một nút follow, một nút chia sẻ mọi người ơi. Tôi hiểu hả? Chào chị gái. Xin đi dọn qua 4 sao rồi. Thank you. Thank you. Mọi người giúp em cho em nổ sao đi mọi người. Giúp cho em nổ 5 sao đi. Xin vía nổ 5 sao. Xin vía. Ui nóng quá. Nóng. Cháy nhà đó không đấy, sao được. Vậy cứng dữ vậy. Chào mọi người. Chúc mọi người buổi tối vui vẻ. Hello bé heo. Mọi người ăn tối chưa?
Cả nhà mình ăn tối hết chưa? Cả nhà mình ăn tối chưa? Thì anh đang tìm này. Hello. Hello mọi người. Mọi người đi qua cho em xin một nút follow. Mọi người đi qua cho em xin một nút follow, một nút chia sẻ mọi người ơi. Đúng rồi. Đúng. Sinh nhật thì chào mọi người. Hello mọi người. Hello. Mẹ em bảo là em chặt củi kiểu gì như kiểu động đất. Mẹ em bảo em chặt củi kiểu gì như kiểu động đất ấy. Chào mọi người vừa vào nhá. Chào tất cả mọi người. Cái đầu dễ thương.
Mọi người, em chào tất cả mọi người. Em chào tất cả mọi người ạ. Sự có ta. Cái nịt có mà nuôi được, còn lâu nữa được. Anh cũng dùng bếp củi mà không hiểu, không hiểu đang nói cái gì. Không hiểu mọi người đang nói cái gì. Mọi người đưa qua cho em xin một follow để chia sẻ. Thank you mọi người nhiều. Tôi có thể quản trị viên của bạn không? الدنيا الشفايف لقطاي Cười lừa tầng mét lên. Xinh đẹp, xinh đẹp. Hello chị, hello, hello. Mọi người để em một tí nho. Mình sẽ bóc ngô từ đã. Sẽ treo đây. Cười đi. Cười đi, cười. Léo. Không được cười. Em chào mọi người. Hello mọi người. Em chào tất cả mọi người. Mọi người đi qua cho em xin một lượt follow, một lượt chia sẻ mọi người ơi.
Chào em chào mọi người, em chào tất cả mọi người vừa vào. Chúc mọi người ngày mới buổi tối vui vẻ, không phải ngày mới nữa, tối rồi, tới sơi thế sơi. Ngô đúng rồi, ngô em mang về đó, ngô em mang về. Ngô em mang về. Chào mọi người, em chào tất cả mọi người. Ui. Hello, hello. Bắp ngô, bắp ngô. Cặp bắp ngọt